Hi kids, welcome you back to my English class. Now, let's review your previous lesson with me. Bây giờ các em sẽ ôn tập lại nội dung bài cũ cùng cô nhé. Unit 4, home, home, culture, culture là phần văn hóa. Bed, bed, closet, closet. Chair, chair, desk, desk. TV, TV. TV là viết tắt của từ television, television. Chúng ta đã học mẫu câu nói về nơi chúng ta đang sống, nói về địa chỉ và miêu tả phòng ngủ chúng ta có những vật dụng gì. Đó là các mẫu câu. I live on La Thành Street in Hanoi. I live on La Thành Street in Hanoi. Tôi sống ở đường La Thành ở Hà Nội. My bedroom has a bed, a TV, and two chairs. My bedroom has a bed, a TV, and two chairs. Phòng ngủ của tớ có một chiếc giường, một chiếc TV và hai chiếc ghế. Chúng ta sẽ tiếp tục xuống một số câu ở bên dưới ạ. Một số từ diễn tả các địa chỉ. Thứ nhất là chúng ta có từ street, phố hoặc là con phố hoặc là con đường. I live on Nguyễn Văn Trỗi Street. Street. Chúng ta có từ district là quận hoặc là huyện. Ở thành phố chúng ta gọi là quận. Còn ở nông thôn chúng ta gọi là huyện. Các em đọc cho cô nhé. District, district. City là thành phố. City, city. Ward, ward là phường. Ward 8, Ward 8. Phường số 8. Nào, các em nghe và nhắc lại các câu cùng cô nào. I live on Nguyễn Văn Trỗi Street. It has a bed, a closet, and a desk. It has a chair, a mirror, and a TV. I live in Ho Chi Minh City. Tiếp tục chúng ta chuyển sang phần câu thoại và một đoạn văn rất là dài. Cô giáo đã hướng dẫn các em đọc khá là kỹ trên lớp rồi, tuy nhiên vẫn có một số bạn vẫn chưa nhớ được tất cả nội dung bài. Các em cùng nhau lắng nghe và nghe lại theo cô nha. My name is Brian. I live on a houseboat in England. Houseboat. I live on a houseboat in England. It's great. I can drive it on the canal. Canal là con kênh các em nhỉ. I can drive it on the canal. It has one bedroom, a living room, and a bathroom. I really love my home. Okay. I really love my home. Tiếp theo là hướng dẫn các bạn nội dung đoạn thoại giữa bạn Alex và bạn Mia. Nào, các em nghe và nhắc lại cùng cô nhé. Where do you live, Mia? I live on Red Street in London. Cool. Who do you live with? I live with my mother, father, and two brothers. What's your home like, Alex? It's great. I love my bedroom. What's it like? It's orange. It has a closet, a desk, and a TV. Wow, that sounds nice. Wow, that sounds nice. Đó là nội dung các bạn cần ôn tập về nhà nhé. Goodbye, see you next time. Tạm biệt cả lớp.